Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Nguyễn Cung Store. Thì trên tay của Nguyễn Cung đang là một con Samsung M20 đã bị bể màn hình, bể luôn màn trong rồi nha mọi người. Bây giờ phải thay cả bộ màn hình. Và Nguyễn Cung Mobile nhận thay màn hình con này thì kiểm tra, bây giờ là khách về rồi. Kiểm tra thì thấy sạc là nó lúc được lúc không này. Đó, thì hôm nay Nguyễn Cung sẽ tiến hành thay màn hình và thay luôn cho khách cái chân sạc khác nha mọi người. Đây chính là chiếc màn hình Samsung M20 zin hãng luôn nha mọi người. Màn zin hãng giá là 350.000 nha. Công ship tới 40.000 nữa là 390.000 nha mọi người. Đó, thì bây giờ Nguyễn Cung sẽ để cái màn hình sang một bên. Và bây giờ Nguyễn Cung sẽ hướng dẫn cho anh chị cái cách thay màn hình Samsung M20 nó cực dễ luôn nha mọi người. Đây, trước tiên là mình lấy khai sim của nó ra. Dùng cái cây chọc sim lấy cái khai sim ra nha mọi người. Đó, muốn mở được cái vỏ thì phải lấy khai sim ra. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là bóc cái vỏ đằng sau của nó ra này. Mình nhét cái móng tay ngay chỗ cái khai sim này là nó mềm nhất nha mọi người. Rồi đi một đường này, vừa tách vừa ra luôn này. Đó thấy không? Kéo một đường đây là nó sẽ tách ra. Rồi mình sẽ đi một đường vòng luôn. Đó, đi tới đâu mình tách tới đó. Đó thấy không? Là nó sẽ ra. Mình tách nguyên cái nắp lưng sau nha. Móng tay nó bị cùn rồi nên là tách rất là khó. Đó thấy không? Đó. Rồi sau khi đã tách được một vòng rồi thì bây giờ mình nhấc nhẹ nó lên, cẩn thận cái dây vân tay nha mọi người. Đây, mình sẽ tách từ từ cho nó lên nha. Đó, cái nút nguồn của khách nó rớt ra luôn này này. Mấy cái nút nguồn bằng mũ này bây giờ xài lâu năm á, nó mục đó mọi người. Cho nên là anh chị gỡ ra phải để ý nha. Rồi cái dây vân tay này là ai gỡ ra bị đứt rồi nè mọi người. Trước đây là bị đứt sẵn rồi này, cái cổ của nó cũng mất luôn rồi mọi người. Không phải là Nguyễn Cung Mobile gỡ ra mà bị đứt đâu. Mấy cái dòng của vân tay này Nguyễn Cung mở rất là kỳ cẩn thận, cho nên là ít khi có trường hợp mà bị đứt lắm. Này sao? Đứt mất luôn cổ rồi. Rồi thì bây giờ khách chắc là không dùng vân tay, cái này cũng khách già rồi. Đó, mình sẽ nhét lại cái nút nguồn để cẩn thận không có mất. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là tháo cái vỉ đằng trên ra. Chỉ cần vặn 3 con ốc này ra thôi nha mọi người. Đây, mình sẽ vặn 3 con ốc này ra. Đó, giờ mình vặn ra này. Thay cái màn hình M20 này rất dễ, cho nên là anh chị có thể coi và tự mua màn về nhà làm nha. Nếu mà ở gần khu vực Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh thì có thể đem qua Nguyễn Cung Mobile làm giùm cho cũng được. Đây. Rồi sau khi đã mở được 3 con ốc rồi thì mình lật cái vững này lên nha mọi người. Cái vân tay này nó hư rồi thì bỏ luôn đi cũng được này. Đó, mình sẽ lật cái vỉ này lên. Đây, nó cong cái này thì để kệ nó, chút xíu nữa mình ráp vô là nó sẽ thẳng nha. Rồi bây giờ lật được cái vỉ lên rồi thì mình lấy socket pin ra trước nha. Rồi tiếp theo là lấy socket màn hình ra để mình lấy cái màn hình ra này. Đó. Rồi bây giờ mình phải thay cái sơn sạc luôn cho khách, cho nên là phải vặn cả ốc dưới nha mọi người. Đây, mình sẽ vặn hết toàn bộ ốc dưới ra. Chân sạc này là coi như là Nguyễn Cung thay dùm luôn đấy, không có tính tiền đâu. Ai không biết chỗ mua màn hình thì có thể để lại bình luận phía bên dưới video, Nguyễn Cung sẽ chỉ chỗ cho các bạn mua nhé. Và nhớ đăng ký kênh của Nguyễn Cung để ủng hộ Nguyễn Cung nha mọi người. Đó, bây giờ mình sẽ lấy hết ốc ra. Rồi bây giờ mình sẽ lấy luôn cái vỉ dưới ra nha, để mình thay cái chân sạc khác. Tại vì là Nguyễn Cung có sẵn cái chân sạc cho nên nó phải thay luôn cho khách, chứ không có thì cũng không có đâu mà thay nha mọi người. Đây, mình sẽ lấy cả dây socket anten này ra. Và bây giờ mình lấy cái cụm sạc của khách ra nha mọi người. Đó, cụm sạc này thì cắm sạc thì phải nhét mạnh vào nó mới ăn này, còn không thì nó không ăn đâu. Cụm sạc đó bỏ rồi thì bây giờ Nguyễn Cung có cụm sạc zin của máy này. Đó, đây là Nguyễn Cung để dành của cái máy cũ sang nhé. Rồi bây giờ mình sẽ gắn dây socket anten vào. Đó.
Rồi tiếp theo là bấm luôn cái socket của cái dây socket nối từ men xuống nha. Đó, rồi bây giờ Nguyễn Cung sẽ vặn lại cái cụm loa nha mọi người. Tại vì là cái cụm loa này nó không có liên quan gì đến việc thay màn hình hết nha. Đó, bây giờ mình sẽ tiến hành vặn lại. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là lấy cái màn hình ra nha mọi người. Đây, để lấy được cái màn hình này thì mình lật qua đây. Và cái màn này đường nào nó cũng hư rồi thì anh chị cứ cạy nó ra thoải mái thôi. Đây mình sẽ lấy một cái đồ mỏng mỏng như lấy lam cũng được, cạy một góc như thế này này. Rồi nhấc nhẹ nó lên, kéo một đường như thế này này. Đó, keo nó chỉ ăn một vòng ở ngoài viền này thôi. Đấy mà anh chị mà kỹ nữa ấy, mà không muốn cho cái màn hình nó bị nát ra thì có thể dùng một cái lưỡi lam dọc hết nha. Còn đây thì màn nó hư rồi thì Nguyễn Cung sẽ tách nó lên luôn. Đó, để dùng tay xé nó lên luôn nha mọi người. Đó, xé là nó lên luôn này. Đó, ok chưa? Không cần phải khò nóng hay là không làm bất cứ gì cả nha. Rồi bây giờ cái màn này hư rồi thì mình bỏ nó đi nhá. Đó, bây giờ mình sẽ vệ sinh sạch cái keo của cái viền này đi này. Đây, mình sẽ vệ sinh sạch cái keo viền đi để mình vào keo mới nha mọi người. Nó rất đơn giản thay phải không mọi người? Mở có mỗi 3 ốc ra là thay được rồi, là thay được cái màn hình rồi, cho nên là mọi người có thể tự mua màn về và tự thay ở nhà luôn nha mọi người, không cần phải đem ra tiệm đâu. Đó, cứ vệ sinh cho sạch đi, lấy cái nhíp đẩy đẩy như thế này thôi. Họ cũng chỉ dán keo ở trên viền chứ họ không dán keo ở dưới cái lưng cái mặt của màn hình đâu, cho nên là mọi người cứ thoải mái mà vệ sinh sạch cái sườn này thôi. Đó, cái keo cũ nó dính rất là nhiều luôn nha mọi người. Không vệ sinh đi là mình bỏ màn mới vào là nó sẽ bị nhổng lên nha, cho nên là mình phải vệ sinh cho nó sạch thì mình bỏ màn mới vào thì nó mới sát xuống cái sườn được nha mọi người. Giống như lúc mình chưa thay màn ấy, nó mới đẹp cái máy được nha, nó không bị hở lên. Rồi sau khi đã dùng nhíp cài hết rồi thì giờ mình sẽ dùng một cái miếng vải lau. Mình xịt cái chai 530 vào cái miếng vải này để mình lau sơ qua cho nó sạch keo đi nha mọi người. Đó, mình làm càng sạch càng tốt nha, phải sạch bóng luôn đấy. Đó, rồi sau khi đã vệ sinh sạch rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành là vào keo cho nó và dán cái màn hình vào. Màn này mình test ở tại chỗ linh kiện rồi cho nên là mình không cần phải test lại nữa. Mà các bạn mà muốn mua một cái màn ở đâu mà muốn đổi được ấy, ví dụ như mà có lỗi đổi được thì các bạn phải test trước khi ráp nha. Mình test xong rồi mình mới bắt đầu mình vô keo mình ráp nha, phải test cho thật kỹ nha mọi người. Đó, mình vào keo thì mình cũng cứ vào ở trên cái viền này thôi. Cái viền của nó khá là nhỏ cho nên anh chị là vào keo cho nó chuẩn chuẩn vào nha, mà vào đều tay vào, chỗ nào cũng phải có chứ không phải là chỗ có chỗ không nha mọi người. Đó, rồi sau khi đã vào keo rồi thì bây giờ mình tiến hành là bỏ màn vào. Bây giờ mình sẽ xé cái siêu của cái màn ra và mình sẽ cắt bỏ cái con tem này đi nha mọi người. Đâu cái lưỡi lam đâu rồi.
cắt bỏ băng tem của cửa hàng người ta dán vào đây này để người ta bảo hành cho mình đấy. Trước khi ráp là mình phải test ok rồi mình mới dán vào nha. Dán vào là phải tắt con tem và cắt con tem thì họ sẽ hết bảo hành nha mọi người. Đó, bây giờ mình sẽ vào cái màn hình này. Đây các bạn nhét cái dây nó vào cái lỗ này nhá. Đó, mình nhét vào rồi xong đó mình ập cái màn xuống thôi. Đó, thấy không? Ập màn xuống là nó sát luôn. Đó, những cái keo nó bị xì lên thì mình cứ để im đấy. Chút xíu nữa nó khô đi rồi mình sẽ dùng cái miếng vải mình xịt 530 vào. Xịt R530 vào mình lau lại cái là nó sạch nha. Đó, bây giờ mình quay sang đây mình bấm socket màn hình vào. Bấm cái socket màn hình này các bạn căn cho chuẩn rồi hãy bấm vào nhá. Đó. Rồi bấm socket pin vào luôn. Rồi sau đó mình sẽ tiến hành vặn ốc lại luôn nha mọi người. Đây, mình sẽ vào cái vỉ này. Nhét cái vỉ vào, nó có 3 cái bát này. Ở trên này nó có 3 cái bát này, các bạn nhét nó xuống dưới cái vỉ đằng trên này nha. Đó, mình nhét nó xuống cái vỉ đằng trên này. Đó thôi, nhét xuống cái vỉ đằng trên xong các bạn nhét nó xuống và bẻ cái cổ này xuống này. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành vặn ốc nó lại nha. Rồi bây giờ thì mình chỉ việc bỏ cái vỏ vào là thôi. Cái vỏ này, cái nút nguồn này nó rớt ra ngoài luôn, phải để ý nha mọi người, chứ không nó rớt ra là nó rớt mất luôn đấy. Rồi mình sẽ ập cái vỏ vào nhá. Đây, ập nhấn này cho nó đỡ bị rớt cái nút nguồn. Đó, mình bấm bên cái nút nguồn trước. Rồi ok. Đó, rồi bắt đầu bấm hết luồng quanh vào, bóp cho nó xuống hết luôn. Đó, như vậy là đẹp luôn. Rồi bây giờ mình thử cắm sạc xem là nó có lên hay không nha mọi người. Hồi nãy cắm sạc là nó không vào đấy. Bỏ cái sim vào luôn. Đó, vào này. Cắm cái là vào liền thôi. Mình hồi nãy cắm mình phải giữ chắc lên như này nó mới vào được, do cái chân sạc này hư. Thì may mà mình có cái chân sạc sẵn thì mình thay luôn cho khách nha mọi người. Đây này, cái cụm sạc này hư. Cụm sạc thay cũng rất là đơn giản, các bạn chỉ cần mở máy ra và mở cái cụm loa giống như lúc nãy của Nguyễn Cung mở đấy. Rồi các bạn bấm socket vào là xong thôi. Đó, lên pin rồi. Bây giờ mình sẽ mở nguồn nó lên. Keo này dán vào một chút xíu là nó khô thôi, các bạn đừng có để nó hở lên. Nếu mà cái máy nào mà của các bạn mà bị cong á, mà nó hở lên ấy thì các bạn nhớ buộc cái dây thun vào nhá, buộc hết toàn bộ dây thun lại cho nó chắc chắn, rồi xong các bạn hãy khoảng tầm 2 tiếng sau các bạn hãy mở ra nhá. Vì cái máy này mình dán vào nó sát luôn rồi này, cho nên là không có cần phải cột dây thun nữa. Khoảng tầm 5 đến 10 phút là nó khô rồi. Đó, mình xịt R530 vào, mình lau hết cái keo nó bị xì ra khỏi cái sườn đi. Đó, như vậy là đẹp luôn, bóc siêu ra đấy. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là tăng độ sáng lên xem là màn này nó có đẹp không nha mọi người. Màn này mà zin hãng luôn đấy. Mới mở nguồn lên cho nên là máy nó đang rất chậm nha mọi người. Mình phải bấm từ từ. Đây này, độ sáng của nó đang để dưới cùng này. Ok này, sáng hết lên. Chế độ pin này, tiết kiệm này, tắt đi. Đó, đó thấy không? Rất đẹp luôn nha mọi người. Ok luôn, màn sáng nét căng luôn nha. Đó, màn zin hãng thì các bạn lắp vào thì nói chung chất lượng thì nó yên tâm đi. Không cũng giống như các bạn chưa thay màn thôi. Đó, màn rất là đẹp luôn nha. Rồi như vậy là đã hoàn thành cái quá trình mà thay màn hình cho Samsung M20 rồi. Đó, nó rất là đơn giản. Nếu như mà các bạn cảm thấy hay và ý nghĩa thì cho Nguyễn Cung Store xin một lượt đăng ký kênh và một lượt chia sẻ cho các bạn bè cùng xem nha mọi người. Rồi, cảm ơn mọi người đã xem hết video. Chúc mọi người thành công nhé.